It's the next chapter, the ultimate goal. Ready for battle, brave and bold. I know we're gonna make it. We will find a way. Oh, oh, we come so far. We fought so hard to get where we are. Oh, oh, we belong together. It's always you and me. Pokemon. Hello. Người đi trả lời sai, bị đập. Rồi lại cho người tháng 6, được chưa? Nó kim tháng 6 thì được cái nào tháng 6? Người tháng 6 á. Ở đây ra. Thì có đủ. Trả lời thì sai thì tin mất điểm. Đập. Phương. Đập. Gì đây đây gì này có Phương. Đúng. Đúng rồi. Bắn lốc. Đúng. Em tóm thì cho dùng tay đi. Thôi, không, phải dùng được. Không thằng lấy chữ. Hello. A few moments later. Có pháo nhiều, chỉ đoan.